nhớ là cái thời điểm chị tập khoảng chừng 3 tháng là chị thấy bắt đầu nó có cái sự thay đổi ở cái phần lưng của chị, là nó đã cảm thấy mình chắc hơn rất là nhiều, và mình không có còn lo lắng những cái đoạn mà mình phải cúi hay là những cái đoạn mà phải di chuyển về cái liên quan đến cái lưng của mình nhiều. Và đến 6 tháng là chị cảm thấy ôi hôm nay mình khỏe, rất ngon lành và cảm thấy rất là tự tin. Đúng là tất cả mọi thứ là mình ok. Mọi người nên thử những cái bộ môn khác nhau và sau đó là mọi người tự cảm nhận cái bộ môn đó được thực hành trên cơ thể của mình và cơ thể của mình cảm thấy như thế nào. Nếu mà cơ thể của mình cảm thấy tốt hơn, mình về nhà mình cảm thấy sảng khoái hơn, mình thấy là các cái thớ cơ của mình nó được kéo dài, nó được thư giãn nhiều hơn sau khi mình tập, cổ mình không bị đau, lưng mình không bị đau, đầu gối mình không bị đau, thì tại sao mình không có theo cái bộ môn đó? Tại vì nó giống như là khi mà mình ăn, đúng không? Ăn để mà mình cho cái dinh dưỡng vào cơ thể, còn tập luyện để mà trau dồi cái sức mạnh của cơ thể, đúng không ạ? Thì nó cần phải song song với nhau. Chị nghĩ là nãy giờ những cái thông tin mà chúng ta chia sẻ đó cũng đã làm cho mọi người bắt đầu tò mò là cái bộ môn này nó tập như thế nào, đúng không? Dạ. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cho mọi người cùng xem những cái máy móc và những cái động tác của cái bộ môn này. Và bây giờ chúng ta sẽ đến cái phần thực hành. Thì đây là cái máy mà chúng ta đã nhắc đến trước đây. Thì có thể giới thiệu với mọi người về chức năng của cái máy này không? Dạ. Xin giới thiệu với mọi người, máy này được gọi là máy Reformer. Tại sao nó được gọi là Reformer thì cũng khá là nghĩa đen á. Reform thì có nghĩa là điều chỉnh, Reformer có nghĩa là máy điều chỉnh. Thì tại sao nó được gọi là điều chỉnh thì mọi người cũng thấy đây là nó giống như là một cái giường. Và cái giường này nó di chuyển được. Nhưng mình đang chỉ nói đến cái giường thôi nhá. Thì khi mọi người nằm lên trên cái máy này, mọi người đã có thể để hai cái vai tựa vào đây và cái đầu của mình nằm thẳng lên trên một cái miếng mình gọi là cái để đầu hoặc là tựa đầu. Thì nếu mà đầu và vai của mình nó ở một cái khung như này rồi thì cột sống của mình nó cũng sẽ thẳng dọc theo cái giường ở đây. Thì chính vì thế khi mà nằm ở trên đây và bắt đầu tập những cái động tác ở trên máy này là cơ thể của mọi người đã vào một cái định tuyến gọi là định tuyến trung lập hoặc là định tuyến thẳng rồi. Chính vì thế nó mới được gọi là máy Reformer ạ. Chị rất là thích luôn, bởi vì khi mà tập á, cái lưng mình nó áp sát ở đây này thì mình rất là an tâm, nhất là khi mình bị đau những cái vùng cơ xương khớp mà của lưng của mình, thì đây là cái nền tảng khi tập thể dục, cảm thấy rất là thích luôn. Em cũng nghĩ thế. Đây là cái máy gọi là máy yêu thích của em rất là thích những cái bài tập ở trên máy này. Tại vì sao nó... Thật ra thì khi mà bạn tập ở trên thảm và tập ở trên máy thì tất cả những cái nền tảng và nguyên tắc thì mình đều phải áp dụng vào thôi. Mình chỉ là dùng những cái phương pháp khác nhau để mình tập cái bài tập đó. Thì đối với cả những cái bài tập trên máy thì đối với cả bản thân em thì nó làm cho em cảm thấy rất là thú vị. Tại vì là riêng cái giường này nhá, mình còn có thêm cả cái dây này nữa này. Mình có rất là nhiều những cái liên quan đến cái máy này. Nhiều đồ chơi nha mọi người nha. Đó, thì cái dây này mình có thể cầm vào tay hoặc là mình có thể cho vào chân. Ngoài cái dây này ra nhá, thì là mình cũng có những cái dây lò xo như thế này. Những cái dây lò xo này nó là cái dây kháng lực và nó có những cái mức tạ khác nhau. Thì với cả cái máy này thì mình có 3 mức tạ khác nhau, gọi là nhẹ nhất rồi đến trung bình rồi là nặng nhất. Thì khi mà tập với cả những cái động tác, sẽ có động tác tập trên này là thử thách hơn so với những cái bài mà tập trên mặt thảm. Nhưng mà có những bài tập trên thảm lại thử thách hơn tập ở trên này. Tại vì là khi mà chị tập ở trên này thì mình sẽ có những cái này mình gọi là dụng cụ đi nhá, hoặc là những cái hỗ trợ. Thì nó sẽ giúp cho mình sử dụng ít hơn cái phần cơ bụng để mình nhấc chân lên chẳng hạn. Nếu mà mình cho cái dây này vào chân thì tí nữa Thủy sẽ làm một cái động tác thử cho mọi người có thể hiểu được rõ là tại sao nó lại như vậy. Thì nhưng mà khi mà tập ở trên thảm á thì toàn bộ là mình phải sử dụng cơ thể của mình không có một cái hỗ trợ gì hết. Thì lúc đó là mình toàn bộ là phải sử dụng trọng lượng cơ thể này và sử dụng rất là nhiều cơ bụng của mình nếu mà mình muốn nhấc chân lên và hạ chân xuống, đúng không ạ? Nhưng mà tập trên máy thì mình có cái dây mình cho vào chân thì nó sẽ giữ được cái chân của mình. Chị thích tập máy hơn. Cá nhân em là em cũng rất là thích tập máy hơn, tại vì nó có cả mức tạ nữa, cho nên là mình cảm thấy là nó vào cái phần cơ của mình nhiều hơn. Vậy bây giờ Thủy demo đi, Thủy cho mọi người thấy những cái động tác mà mình có thể cơ bản mà mình dùng với cái máy này đi. Vâng ạ. Với cái máy này nhá mọi người, mình có thể tập những cái động tác nằm, mình có thể tập những động tác ngồi, và mình có thể tập trên đầu gối là quỳ hoặc là đứng. Rất là nhiều. Thật ra trên sàn mình làm tập những cái gì thì trên máy phần lớn mình cũng sẽ tập được những cái động tác đó. Thì Thủy sẽ làm mỗi một cái
vị trí Thủy sẽ làm một cái bài tập hoặc là 2 bài tập để cho mọi người có thể mường tượng được là cái máy này có thể làm được những gì nhá. Với những cái bài tập mà mình cần phải nằm đặt lưng lên trên giường á, thì đây là cái cách mà mình có thể nằm xuống một cách an toàn nhất. Mọi người hãy ngồi ở cái điểm cuối cùng của cái giường, cái tay đối diện với cả cái tựa vai, mọi người để lên đây. Tay còn lại mình sượt xuống dưới thì tự động cái vai này của mình sẽ rơi xuống, đầu của mình sẽ đặt lên trên cái tựa đầu luôn. Mình xoay người, mình nhấc chân lên là cơ thể của mình nó đang ở đúng cái điểm giữa của cái giường luôn rồi. Mình sẽ không cần phải làm quá nhiều cái việc xê dịch. Để vào động tác cuộn lưng thì khi mọi người nằm lên trên đây, hai cái vai của mình nó cần phải chạm vào cái tựa vai. Hai gót chân của mình sẽ để lên trên cái thanh để chân song song với nhau và thẳng với phần xương ngồi của mình đi qua đầu gối và đi xuống dưới. Mình sẽ không mở to quá hay không khép chân vào với nhau. Ok. Ở đây mọi người móc cái mũi bàn chân của mình lên, cho mũi bàn chân của mình đi thẳng lên trên trần. Chú ý tới 3 điểm. Đấy là 2 phần xương hông và phần xương mu. 3 điểm này nó sẽ tạo lên một cái hình tam giác trên cùng một cái mặt phẳng. Mọi người hạ tay của mình xuống dưới, hít vào qua mũi để chuẩn bị. Thở ra, mình kéo cái phần xương mu của mình lên, cảm thấy cái phần lưng dưới của mình nó nhẹ nhàng đặt xuống dưới. Mình tiếp tục siết cơ bụng của mình lại, siết cơ mông của mình lại để cái xương cụt của mình được nhấc lên trên khỏi mặt sàn. Mình tiếp tục kéo cái xương cụt của mình lên và cảm giác nó như là một cái con, Thủy hay cho mọi học viên của Thủy tưởng tượng đến cái con cuốn chiếu á. Mình cuốn từng cái đốt cột sống, mình bóc tách nó ra khỏi cái mặt sàn. Thì khi lên được đến nửa đường rồi, mình kéo cái đầu gối của mình về phía chéo để kéo dài được cái cơ bụng của mình ra. Thì đến cái điểm cuối cùng, mọi người sẽ cảm nhận thấy là cơ mông của mình đang hoạt động rất nhiều, cơ đùi đằng sau của mình cũng đang hoạt động rất nhiều, và cơ bụng ở giữa cái phần xương sườn và phần xương hông cũng đang phải hoạt động rất nhiều. Và chú ý là mình sẽ không có ưỡn cái lưng của mình lên cao như thế này. Ở điểm cuối cùng là hai vai qua phần hông, qua đầu gối, nó sẽ là một cái đường thẳng. Hít vào, mọi người dừng lại ở bên trên. Thở ra, mình cảm giác như từ cái phần xương ngực của mình nó tan chảy xuống dưới. Mông của mình vẫn đang giữ ở trên cao. Bây giờ mình muốn cho từng cái đốt cột sống nó chạm xuống dưới sàn, qua từng đốt một. Khi ngực của mình đã xuống rồi thì cổ của mình đang là thả lỏng. Ok ạ. Sau đó mình đi qua đến cái xương sườn, mình cảm thấy cái xương sườn nó đầm xuống. Và sau đó đến cái phần lưng dưới thì mọi người sẽ cảm nhận là cái cơ bụng của mình nó đang phải siết vào với nhau rất là nhiều trước khi mình cho nó lại kéo dài ra để hạ cái xương cụt của mình về. Thủy gọi tư thế này là tư thế trung lập nha. Đấy là 3 cái điểm đầu tiên mà Thủy giới thiệu là xương hông và xương mu nằm cùng trên một mặt phẳng với nhau á. Thì đây là cái tư thế cuối cùng mà mình nên hạ người của mình xuống. Thì với cái động tác này nó hỗ trợ tại sao nó lại tốt? Tại vì nó sẽ giúp cho mọi người phân đoạn từng đốt cột sống và mình cuộn lên trên rồi mình cuộn xuống dưới, mình không bỏ sót một đốt cột sống nào. Và nó giúp cho mình cảm giác như là những cái không gian giữa những cái đốt cột sống nó được kéo giãn và nó được kéo dài ra trong quá trình mình tập. Thì với cái động tác này, đặc biệt những ai mà hay bị đau lưng dưới á, thì sẽ rất là tốt và mình có thể làm được cả trên máy này hoặc là có thể làm được trên thảm. Động tác tiếp theo Thủy muốn giới thiệu cho mọi người đấy là mình sẽ sử dụng 2 cái dây này nhé. Mình sẽ kết hợp cái dây này và cho nó vào 2 chân. Để bắt đầu động tác này, mọi người để 2 chân lên trên thanh để chân nha. Mình cầm vào 2 cái dây ở trên tay như này trước. Mình ùn bằng cái gót chân của mình cho cái giường của mình đi về đằng sau. Sau đó mình nhấc một chân lên trước, mình cho cái dây này vào cái chân này. Lấy cái lực của chân này mình ấn vào cái dây để cho nó giữ cái dây và cái giường của mình ở một chỗ. Rồi sau đó thì mình mới nhấc chân còn lại của mình lên, mình cho vào dây đây. Ok. Ngoài cái tác dụng của cái động tác này cho từng người thì Thủy cũng muốn nói là động tác này mình cũng có thể làm được ở trên sàn, trên thảm. Thì giống như cái lần giới thiệu từ ban đầu thì mọi người cũng thấy là chân của Thủy đang được hỗ trợ bởi 2 cái dây từ đằng sau. Cho nên là mình không cần phải sử dụng cơ bụng của mình quá là nhiều, giống như là mình làm ở trên sàn. Khi ở trên sàn mình không có dây thì chắc chắn là mình phải giữ 2 cái chân này bằng cách là mình siết cơ bụng, đúng không ạ? Ok, với cái động tác này đầu tiên thì sẽ làm là xoay chân. Động tác xoay chân này sẽ rất tốt cho việc tập
linh hoạt cho phần khớp háng và khớp hông của mình. Mọi người sẽ hít vào, nhấc hai chân của mình lên trên. Và chú ý là rất nhiều người và có một cái lỗi gọi là lỗi thông thường, đấy là mọi người muốn đi quá xa. Muốn đi quá xa và mọi người đã nhấc luôn cả cái phần xương chậu và cái phần xương cụt của mình lên khỏi mặt sàn. Thì mọi người chú ý với động tác này nó xuất phát từ phần hông của mình, nó không xuất phát từ phần xương chậu. Cho nên mình sẽ xuất phát từ cái điểm gọi là xa nhất nha. Xa nhất và thấp nhất mà cái phần xương chậu của mình nó đang ở cái tư thế trung lập. Đấy là khi hai phần xương hông và phần xương ngu của mình cùng trên một mặt phẳng với nhau ha. Sau đó khi mình nhấc chân của mình lên trên cao, cái mà mình cần phải quan tâm đầu tiên đấy là không phải mình đi rất là xa, mình đi vô bờ bến đến khi nào mà chân mình vuông góc với cả mặt sàn đâu ạ. Mình chỉ đi xa nhất mà cái phần xương cụt và phần xương chậu của mình nó vẫn đang được ổn định ở đây thì mình mới kết nối được với cả cái phần cơ lõi. Còn nếu mà mình cứ để cho nó tự động, nó kéo không có kiểm soát gì cả thì đâu còn một cái gì gọi là kiểm soát từ phần trung tâm nữa, đúng không ạ? Giữ nguyên chân của mình ở đây ạ. Mở hai chân của mình ra bên ngoài xa nhất có thể mà mình vẫn duy trì được cái sự ổn định qua phần xương chậu. Mình sử dụng cơ đùi bên trong của mình kéo 2 giây và hai chân của mình về lại điểm bắt đầu. Hít vào đi lên trên, mình chỉ đi 2 nhịp thở thôi. Thở ra mình mở và xoay chân của mình về giữa luôn. Hít vào tiếp tục lên trên, thở ra xoay về lại giữa. Và mọi người nhớ mình đi một chiều thì mình phải đi chiều ngược lại nha. Mình mở chân ra bên ngoài, hít vào kéo lên xa nhất mà cái xương cụt của mình vẫn đang ở trên mặt sàn. Xương sườn mình cũng không có bị ưỡn lên. Thở ra cả hai chân của mình cùng đi xuống, cổ và vai của mình đều thả lỏng. Hít vào mở hai chân của mình ra bên ngoài, siết cơ bụng của mình lại. Và thở ra kéo xuống dưới, sử dụng cơ đùi đằng sau. Nếu mọi người cảm thấy cái động tác này nó không có phù hợp với cả mình thì mình không cần thiết mình phải làm. Khi tập động tác này xong, mình có thể đi ra bằng cách y hệt như là khi mà mình xuất phát nó. Hạ một chân xuống trước, rồi sau đó có một cái điểm tựa, mình tháo cái dây còn lại ra. Hạ cái giường này của mình đi về, cho hai cái dây này của mình vào đến đây. Mình nằm xuống như nào thì mình ngồi lên y hệt như vậy. Hầu hết là mình cũng cảm thấy là tất cả những động tác nào trong môn này cũng rất là tốt cho tất cả mọi người. Nhưng mà đặc biệt là những cái người mà có bị chấn thương về đầu gối này, và những người mà có những cái vấn đề về xương chậu này, thì cái động tác này sẽ rất là tốt cho mình để mình có thể tập được cái sự linh hoạt của cái khớp hông và khớp đầu gối. Động tác tiếp theo Thủy muốn giới thiệu với mọi người đấy là động tác mình có thể ngồi lên trên đây. Thủy muốn chia sẻ với mọi người một cái đấy là trong cái quá trình tập động tác này, nếu mà mình cảm thấy là mình bị đau cái phần hông ở đây khi mà mình gập cái chân của mình như này, hoặc là phần lưng dưới, thì mình có thể ngồi lên trên một cái miếng gì đó để nhấc hông của mình cao lên nhé. Mọi người có thể trải nghiệm để xem là nó có giúp cho mình được hay không. Và động tác này sẽ được thực hiện như sau. Đối với Thủy thì Thủy sẽ kéo dài hai chân của mình về đằng trước. Và chú ý là mình cần phải có một cái khoảng không ở đằng sau, tại vì mình sẽ cuộn lưng của mình xuống dưới. Hai tay của mình sẽ cầm vào cái dây và mình sẽ tạo cái vòng tay của mình thành một cái vòng tròn, giống như có một cái vòng tròn ở bên trong. Lưng của mình thẳng nhất có thể, mình không có bị ưỡn cái phần xương sườn của mình ra, là đóng cái xương sườn của mình lại, kéo dài đỉnh đầu lên trên trần. Mình sẽ hít vào để chuẩn bị nha, và thở ra mình sẽ cụp cái bụng của mình xuống dưới. Mình cảm giác như là mình đang kéo cái phần xương cụt và phần đáy xương chậu của mình về phía bàn chân. Mình kéo cái rốn của mình về đằng sau. Mọi người nhìn thấy là mình đang không có sử dụng tay để mình kéo, đúng không ạ? Hoàn toàn là chỉ sử dụng cơ bụng và cơ mông của mình thôi. Dừng lại ở đây một hơi, hít vào và thở ra, mình kéo cái bàn tay của mình về phía ngực mà không di chuyển ngực của mình gì hết ạ. Lưng của mình đang giữ nguyên ở đây và bây giờ chuyển động nó chỉ đi qua cái hai phần khuỷu tay của mình thôi ạ. Và mình sẽ làm thêm một lần nữa. Thở ra là mình kéo tay vào bên trong, hít vào dừng lại một hơi. Thở ra mình từ đỉnh đầu giữ nguyên toàn bộ lưng ở độ cong này, mình kéo đỉnh đầu của mình về phía mũi bàn chân. Và hít vào thả lỏng tay, kéo từ lưng dưới qua lưng giữa đến lưng trên, đến đầu và đến cổ, về lại tư thế thẳng bình thường. Và với cái chuỗi động tác này mình sẽ tập trung nhiều về những cái nhóm cơ đằng sau lưng. Và riêng cái động tác mà Thủy làm ngày hôm nay thì
không chỉ riêng về sau lưng mà nó cũng sẽ rất là tốt cho những người mà mình bị đau cái phần lưng dưới của mình nhiều quá. Thì động tác này nó sẽ liên quan đến cái việc là phân đoạn cột sống và tập trung những nhóm cơ đằng sau lưng và cả tay của mình nữa. Động tác tiếp theo thì muốn giới thiệu cho mọi người đấy là ngược lại với động tác vừa rồi. Thì trong một buổi tập Pilates mình sẽ có những cái động tác tập cho những cái nhóm cơ đối lập nhau để mình không thể tập trung vào một nhóm cơ mà về cơ thể mình sẽ cảm thấy là không được cân bằng. Thì sau khi mình tập về những cái nhóm cơ đằng sau lưng, mình sẽ quay người ngược lại và mình sẽ tập cho những cái nhóm cơ đằng trước ngực và vai trước của mình. Thì với động tác này hôm nay Thủy sẽ kết hợp là một cái động tác khá là gọi là trung cấp nhá, chứ không phải là cơ bản. Thì mình sẽ kết hợp cả phần dưới của mình nữa, đấy là mình sẽ quỳ lên trên đầu gối. Thì hai tay của mình sẽ cầm vào hai cái dây, bàn tay của mình hướng về đằng trước, hai chân của mình thì để đằng sau, mình ngồi lên trên gót chân để chuẩn bị. Lưng của mình sẽ không có bị đổ mà vẫn giữ thẳng trên hai phần gót chân. Mình sẽ hít vào ở đây một hơi thật sâu, xuôi hai vai của mình xuống. Thở ra mình kéo hai tay cùng lúc hông của mình đi lên trên và siết cơ mông của mình lại. Tay của mình chỉ đi xa nhất mà người của mình vẫn đang giữ được ở tư thế thẳng. Hít vào thật là chậm rãi, mình gập từ phần hông, mình hạ tay xuống với kiểm soát chứ không để cho cái dây của mình kéo tay của mình xuống dưới với sự mất kiểm soát, tại vì cái lực là nó sẽ đi từ đằng sau. Hít vào để chuẩn bị ở dưới và thở ra tiếp tục kéo tay của mình ở bên trên. Mình sẽ làm một cái động tác mà mọi người hay làm sai cho mọi người có thể nhìn thấy nha. Đấy là khi đi xuống mọi người không hề một cái kiểm soát gì cả và cứ để cho cái dây này kéo. Và khi này sẽ rất là nguy hiểm, tại vì rất là dễ để là người của mình bị đổ về đằng trước và mình sẽ bị ngã. Chính vì thế trong cái quá trình mình đi lên và trong quá trình mình đi xuống đều cần có một cái sự kiểm soát bằng nhọng. Động tác tiếp theo thì muốn giới thiệu tới mọi người là một cái động tác rất là tốt cho tất cả mọi người. Tại vì sao? Mọi người cũng biết là cái cột sống của mình á là nó có rất là nhiều chuyển động khác nhau. Nãy đến giờ là Thủy đã giới thiệu cho mọi người rất là nhiều những cái chuyển động là cuộn cột sống, sau đó cuộn lại. Và bây giờ động tác này nó sẽ tập trung vào là nghiêng cột sống sang một bên và sau đó về lại tư thế bình thường. Đúng không ạ? Khi mình ngồi tư thế này mọi người chú ý một cái nữa nha. Đấy là hai cái phần xương hông này của mình cần phải bằng với nhau. Không phải tất cả mọi người đều có thể bằng được như này đâu. Cho nên là nếu mà mình thấy một bên hông của mình bị nâng cao lên thì Thủy cũng sẽ có một cái tip dành cho mọi người. Đấy là mình có thể cho một cái miếng một cái gối hoặc là một cái quyển sách ở dưới cái bên hông này. Thì nó sẽ nhấc cái hông này lên để bằng với cái hông còn lại. Thì mọi người có thể tự trải nghiệm cho bản thân của mình nhé. Thì khi mà ngồi lên trên cái máy này, mọi người giữ cho lưng của mình thẳng này. Hai cái phần xương sườn của mình cũng sẽ cần phải thẳng hàng với nhau từ bên này sang bên kia. Từ cái đoạn dưới xương sườn tới đến cái phần xương hông của mình á, cần phải có một cái độ dài bằng nhau của cả hai bên. Tay của mình mà gần với cả cái foot bar là cái thanh để chân này, mọi người đặt cái mu bàn tay của mình lên trên. Mình không có ôm vào đây tại vì mục đích của mình không phải là kéo. Mục đích của mình chỉ là để tựa cái tay của mình lên đây thôi. Thả lỏng khuỷu tay, thả lỏng vai. Ngồi thẳng lưng của mình lên nhất có thể. Thả lỏng tay này của mình xuống ở đây. Với 4 nhịp thở ạ, hít vào tay của mình lên trên cao. Mình không kéo tay vai của mình cao quá đến đây. Hạ vai của mình xuống một xíu. Khi thở ra mình sẽ bắt đầu cái chuyển động bằng cách là hơi nghiêng người sang một bên. Và chú ý là hai cái phần vai của mình và đầu của mình vẫn là chiếu thẳng về đằng trước. Rồi đi cùng với cái việc gập người sang một bên này thì cái tay ở trên thanh để chân nó cũng sẽ nhẹ nhàng, nó ùn cái giường của mình đi ra. Hít vào mình kéo người của mình về lại tư thế thẳng ban đầu. Thở ra hạ tay này của mình xuống. Mọi người có thể để cái tay này của mình lên trên cái thanh để vai ở đằng trước ha. Và ngược lại thì mình sẽ nhấc cái tay này của mình lên. Thở ra mình nghiêng người sang bên ngược lại với bên kia. Với bên này thì mình chú ý là hai cái phần hông của mình vẫn đang ở dưới sàn. Mục đích và mục tiêu của cái động tác này đấy là mình muốn kéo giãn cái bên hông của mình ra, chứ mình không có muốn tạo nó thành một cái đường thẳng. Mình muốn tạo cho nó thành một cái đường vòng, đường cong và tất cả mọi thứ hai vai, mặt của mình đều vẫn đang hướng về đằng trước. Hít vào kéo dài cột sống của mình lên tiếp, thở ra hạ tay của mình xuống dưới.
theo cái động tác vừa rồi thì Thủy cũng muốn giới thiệu thêm một cái động tác giúp cho mọi người chuyển động cột sống được tốt hơn. Thì mọi người cũng biết là cột sống của mình có thể cuộn về đằng trước này, ưỡn về đằng sau này, nghiêng sang một bên giống như động tác mình vừa làm. Thì một cái chuyển động khác nữa là mình rất là thực tế mà Thủy nghĩ là hàng ngày mọi người sẽ làm. Đấy là xoay người về đằng sau, lấy một cái gì đấy rồi lại xoay về đằng trước, đúng không ạ? Thì cái động tác này nó sẽ tập cho những cái nhóm cơ giúp cho mình xoay người được sang hai bên, là liên quan đến phần cột sống của mình. Thì khi ngồi ở đây mọi người có thể khoanh chân. Thì với cái tư thế khoanh chân này, nếu mà mình vẫn cảm thấy lưng của mình bị cấn này thì mọi người có thể nhấc mông của mình lên bằng cách là ngồi lên một cái gì đó cao hơn nhé. Tay của mình sẽ cầm vào cái dây này. Ok, mình sẽ cầm bằng tay mà gần với cả cái dây này nhất. Tay còn lại mình để lên trên. Tay đang cầm dây. Mọi người kéo cái dây này của mình về đúng cái điểm trung tâm của phần ức, là phần trước ngực của mình ở đây ạ. Mọi người giữ cái định tuyến giữa bàn tay và cái phần giữa ngực này. Hít vào để chuẩn bị, và khi thở ra nha, mình sẽ không có lấy tay của mình để mình kéo cái dây này của mình đi, mà mình sẽ sử dụng cái phần xương sườn của mình để xoay toàn bộ cái phần cột sống. Xương sườn của mình đi đâu, vai của mình đi đó và tay của mình đi đó. Chính vì thế cái mục đích ngay từ ban đầu là mình giữ cho hai bàn tay của mình thẳng với cả định tuyến với phần xương ức. Nó sẽ rất là quan trọng để trong quá trình mình đi, mình biết được là mình đang sử dụng cơ bụng của mình hay là mình đang sử dụng tay để mình kéo đi xa hơn. Nếu mà đi xa như này thì mình đang không dùng đúng cơ rồi. Thì mọi người có thể đưa tay của mình về lại giữa và đứng thẳng, ngồi thẳng ở tư thế này. Rồi sau đó siết cơ bụng của mình lại, siết cái xương sườn, kéo cái xương sườn của mình đi. Người của mình đi đâu thì ánh mắt của mình sẽ đi đó. Hít vào để đưa xương sườn của mình về lại tư thế ban đầu. Thở ra lại tiếp tục kéo xương sườn, siết từ phần cơ bụng chéo và đưa người của mình về lại tư thế ban đầu. Mọi người chú ý là với những cái động tác mà mình làm một bên như này thì mình cần phải quay ngược lại và làm bên còn lại nha. Hẳn mọi người, những ai mà làm văn phòng nhiều phải ngồi trên một cái tư thế trong vòng 8 tiếng một ngày thì mọi người sẽ cảm thấy rất là mỏi ở cái phần hông. Tại vì là mình cần phải gập cái hông ngồi như này ở trên một cái ghế, đúng không ạ? Chính vì thế Thủy muốn giới thiệu cho mọi người một cái động tác rất là có ích để mình có thể giãn được cái phần khớp hông này của mình sau khi một cái buổi làm việc quá dài như vậy. Vậy bây giờ mọi người cùng theo dõi và làm động tác này với Thủy nha. Với động tác này mọi người hãy để một đầu gối của mình lên trên cái giường, một chân của mình thì để bên ngoài, và chú ý là trọng lượng cơ thể của mình sẽ cần phải cân bằng và cân đối giữa hai chân, chứ mình sẽ không có dồn mỗi trọng lượng cơ thể của mình lên trên cái đầu gối mà để lên trên giường. Mình cảm giác như là cái phần xương cụt của mình nó đang ở giữa hai chân vậy. Sau đó mọi người để cái gót chân của mình chạm vào với cả cái tựa vai ở đằng sau. Với động tác này hai vai của mình xuôi xuống, lưng của mình sẽ thẳng, siết cơ bụng của mình lại để chuẩn bị. Hít vào và thở ra, mình sẽ ủn bằng gót chân đằng sau. Mình cảm giác những cái gót chân nó càng đi về đằng sau thì cái đầu gối của mình nó cũng sẽ trượt theo và giúp cho mình mở được cái phần hông ở đằng trước và giãn rất là nhiều cho cái phần đùi đằng trước của mình ở đây. Hít vào dừng lại ở đây và thở ra, kéo cái chân của mình về lại tư thế ban đầu. Mọi người hoàn toàn có thể đi xa được hơn. Nếu mà cái chân đằng sau nó ủn đi rất là xa thì cái đầu gối đằng trước nó sẽ tự động tương tác và nó sẽ mở ra, chứ mình sẽ không có lấy chân đằng trước để mình ủn để kéo dài đầu gối chân đằng trước ở đây ạ. Chú ý một điều là như vậy. Hít vào mình cong đầu gối chân đằng trước, kéo dài cột sống của mình lên trên và di chuyển đầu gối chân đằng sau của mình đi về. Như vậy là Thủy có những cái phần minh họa rất là cụ thể và rất là chi tiết cho chúng ta rồi. Tuy nhiên là những phần mà Thủy đang làm thì nó đòi hỏi chúng ta phải có một cái máy để chúng ta có thể làm được tất cả những cái động tác mà Thủy vừa hướng dẫn. Tuy nhiên nếu như ở nhà thì một cái phương án khác đó là chúng ta tập trên thảm, đúng không? Đúng rồi ạ. Như Thủy có chia sẻ một xíu từ ban đầu, đấy là hầu hết những động tác mọi người tập trên thảm đều có thể tập được ở trên máy. Và ngược lại, nếu mọi người có thể tập được động tác này ở trên máy thì mọi người cũng có thể làm lại ở trên thảm. Nó chỉ khác nhau một cái, đấy là ở trên máy là mọi người có những cái hỗ trợ bằng cái dây này, bằng cái tựa vai này,
bằng cái thanh để chân này và kết hợp thêm với cả một cái mức kháng cự gọi là mức tạ nha. Còn tập trên thảm thì mình sẽ phải sử dụng toàn bộ cái trọng lượng cơ thể của mình, và nhiều khi là mình sẽ có một cái điểm bị không được bằng với cả cái giường, đấy là cái giường này nó định tuyến toàn bộ cơ thể. Nhưng mà em lại thích cái điểm đấy ở trên thảm. Tại vì sao? Tại vì nó sẽ giúp cho mình có nhiều hơn cái nhận thức á. Là mình nằm lên mình phải nhận thức là đầu và vai và cổ của mình đang ở đâu ở trên thảm. Còn ở trên máy thì nhiều khi mình hơi bị phụ thuộc. Thật ra thì khi mà chị bắt đầu tập cái môn này thì nó thay đổi cái thói quen đi đứng, kiểu như là mình đứng lên ngồi xuống là bỗng nhiên mình chợt nhớ ra là mình phải thẳng lưng, mình phải như thế này, mình phải như thế kia, chứ không có theo cái thói quen bình thường nữa. Và cái mà chị rất thích ở đây đó là vì chị cũng đã tập những cái bộ môn khác rồi, cho nên cái phần điều chỉnh của mình ở đây nó đi rất là chi tiết. Tức là về cái độ nghiêng, về cái độ khi mà mình đưa chân lên, cái độ cao của cái phần nhấc chân lên, rồi từng cái chi tiết đó nó chính xác, đó chính là cái reform cho mình. Bởi vì nhiều khi mình tập những cái bộ môn khác, mình nghĩ những cái động tác đó nó đòi hỏi như thế, nhưng mà khi mà tập cái này thì chị thấy rõ ràng là để cân bằng thì đó chính là những cái chi tiết nó khá là nhỏ thôi mọi người, nó rất là nhỏ nhặt, nhưng nó lại mang đến cái hiệu quả tức thời cho mình chính nhờ những cái chi tiết nhỏ đó. Đúng rồi, nhỏ nhưng mà là giúp mình thay đổi cuộc sống đấy. Đúng rồi, nó làm cho mình nhìn cái tất cả những cái chuyển động mà mình làm hàng ngày bằng một cái con mắt khác luôn. Đúng rồi. Mọi người nghĩ là thẳng lưng, thường nha, em hỏi khách là thẳng lưng là như nào, mọi người có thể ngồi thẳng cho Thủy xem được không? Thì khách người ta rất là tự nhiên, người ta là như này là thẳng, người ta cứ ưỡn lưng ra, đúng họ rồi, ưỡn ngực ra đúng chứ rồi. không phải là họ và họ bị mất đi cái định tuyến khi mà họ làm như vậy. Và định tuyến thì là người của mình là luôn có một cái định tuyến gọi là sinh lý, cái đường cong sinh lý. Thì không phải là đường cong tự nhiên nhá. Tại vì nếu mà nói về tự nhiên thì sẽ có người là tự nhiên người ta như này, tự nhiên là người ta như này. Sẽ có người đường cong, rồi. sẽ có người mình nói về cái đúng rồi, đường cong gọi là cái đường thẳng trung lập của cuộc sống á. Thì mỗi một cái bộ phận trên cuộc sống là cổ này, rồi đến lưng trên này, rồi đến lưng giữa này, rồi đến lưng dưới, thì nó đã có một cái đường cong sinh lý của nó rồi. Thì Pilates nó rất là hay, tại vì nó đưa toàn bộ cơ thể của mình về một cái định tuyến như vậy, và giúp cho mọi người là qua khoảng 10 buổi, 20 buổi thì mình có thể nhận biết thêm và nhận thức thêm qua những cái chuyển động sinh hoạt hàng ngày của mình. Đó, cho nên đó là cái mà chị rất là thích ở cái bộ môn này. Vậy sau khi mà chị thấy em tập xong, chị có muốn thử không? Chị sẽ thử lại cái động tác mà lúc đầu mà chị đã rất là chật vật để làm nó, để xem hôm nay chị có khỏe hơn không nhé. Vâng ạ, em sẵn sàng em hỗ trợ chị làm động tác đó. Động tác đấy là động tác không phải đơn giản đâu nhá. Động tác đấy cần rất là nhiều cái sự sức mạnh của cơ lõi đó, và cái sự cân bằng đó. Những cái động tác mà Thủy làm có thể mọi người nhìn có vẻ đơn giản đó mọi người, nhưng thật ra không đơn giản đâu. Bởi vì nó đòi hỏi cái sự chính xác đến từng cái cm một đó. Vậy mình thử làm động tác đấy chị nhá. Ok. Để mà mình vào cái động tác này an toàn nhất thì em sẽ đưa chị đi qua từng bước một. Đầu tiên là chị giúp em để hai tay lên trên thanh để chân này, và để cái mu bàn tay của mình thôi. Tất cả các ngón tay của mình ở phía bên ngoài, cả ngón cái của mình luôn. Chị cho đúng rồi. Sau đó chị cho cái đầu gối chân phải của chị lên trên cái giường, và cho cái gót chân của mình dính vào cái tựa vai ở đằng sau, hạ đầu gối của mình xuống. Rồi chị giữ cái người ở đây, nhấc cái chân trái của mình lên và để ngay ở giữa hai tay của chị này. Đấy, đúng rồi. Rồi, mình cố gắng là xuôi hai cái vai của mình xuống dưới, cảm thấy hai cái xương quai đòn của mình nó mở rộng ra. Đấy ạ. Bây giờ nhá, động tác này nó vẫn là tập trung vào giãn cái phần cơ đùi đằng trước để mở được cái phần hông này của mình ra. Thì khi mà mình đi về đằng sau á, mình sẽ ủn bằng cái gót chân đằng sau. Cái đầu gối của chân đằng trước nó sẽ tự động tương tác với cái sự ủn đó. Thì mình sẽ hít vào một hơi thật sâu nha. Thở ra ủn bằng gót chân ở đằng sau, và cái đầu gối nó sẽ tự động đi cùng chân đằng sau về. Chị sẽ dần dần cảm nhận thấy là cái đầu gối này nó trượt về này, nó mở cái hông này ra. Rồi chị có thể mở hai vai, kéo cái ức của mình về phía trước, hạ cái cằm của mình xuống một xíu, đúng không ạ? Đúng rồi. Hơi ưỡn cái lưng trên của mình lên một xíu. Đúng rồi, chị có thể đi về đằng sau hơn một xíu nữa đó. Đi về đằng sau nữa. Rồi hít vào một hơi ở đây nha. Khi thở ra này, giữ nguyên cái chân đằng sau, kéo cái đầu gối đằng trước về, kéo cái ức của mình về phía đầu gối đằng đó. Đúng rồi, vẫn kéo cái ngực của mình lên trên. Cảm giác càng đi về đằng trước thì cái lưng của mình nó sẽ càng thẳng. Yeah. Ok, một lần nữa nhá. Hít vào này, thở ra ủn bằng gót chân đằng sau, sượt cái đầu gối và mở cái hông này của mình ra. Yeah. Rất là tốt. Xuôi hai vai của mình xuống, hạ cằm xuống một xíu để cái cổ này nó sẽ được định tuyến thẳng với cả cái phần lưng trên. Hít vào, dừng lại ở đây, thở ra kéo cái đầu gối đằng trước về. Mình vẫn hơi ấn cái hông này của mình xuống dưới một xíu.
mình cảm giác cái phần hông đằng trước này nó hơi ấn về đằng trước để mình xuôi được cái chân, xuôi được cái phần xương hông của mình ở đằng trước ra. Rồi chị dừng lại đây một nhịp nhá. Chị có thể cho tay phải của mình để lên trên đầu gối ở đằng trước được không ạ? Chị ấn nhẹ vào cái đầu gối này để cho cái ngực của mình nó hơi đổ về đằng sau. Sau đó nhấc cái tay trái của mình lên để lên trên tay phải. Ok, giữ nguyên tay của mình ở đây một nhịp, rồi lấy cái tay trái của mình kéo lên trên, giữ thăng bằng toàn bộ cơ thể. Mình có thể hơi ưỡn lưng của mình một xíu. Trông chị Bình làm rất là nhẹ nhàng và êm ái. Mọi người đừng nghĩ như vậy là đơn giản nhá. Càng nhẹ nhàng êm ái thì sẽ càng khó đó. Ok, mình hạ tay của mình xuống dưới. Và sau đó hạ từng tay của mình lên trên cái thanh để chân. Và sau đó mình lên như nào thì mình sẽ xuống y hệt như vậy. Mình hạ chân này của mình xuống trước ạ. Đúng rồi, mình bước ra bên ngoài và mình ổn người của mình và đứng lên. Rất là cảm ơn Thủy cho cái buổi ngày hôm nay, bởi vì chúng ta có đầy đủ những cái thông tin cũng như là những cái hình ảnh để cho mọi người có thể hình dung rõ ràng hơn về cái bộ môn này nó có thể giúp ích gì được cho mình. Và nếu như chúng ta cũng đang gặp phải những cái vấn đề về cơ xương khớp, đặc biệt là cái hệ thần kinh cột sống của mình, thì mình hoàn toàn rất mong mọi người hãy thử một lần để xem rằng là cái phần hồi phục của mình nó như thế nào. Bởi vì đối với Bình thì nó đã giúp cho Bình rất nhiều, và Bình muốn chia sẻ cái lợi ích đó đến với tất cả những người xung quanh. Rất là mong là phòng tập của mình sẽ luôn luôn, thật ra thì bây giờ nó cũng đông rồi em. Dạ vâng. Bây giờ rất là đông, tại vì là mọi người cũng bắt đầu là chăm sóc bản thân của mình tốt hơn. Và đi theo thì có là bạn trai rồi bạn gái rồi chồng của vợ, mọi người cũng đi cùng nhóm với nhau á, để mà mình có thêm nhiều cái động lực á. Thì rất là may mắn là nhờ những cái động lực như vậy mà studio cũng khá là đông hiện nay ạ. Nhưng mà cũng cảm ơn chương trình và chị Bình là đã mời em, tại vì là em rất là mong muốn là có thể lan tỏa được cái bộ môn này cho tất cả mọi người. Tại vì mặc dù là nó đang phát triển, nhưng mà không phải tất cả mọi người đều biết được những cái lợi ích thật sự của nó. Và nếu mà mọi người bắt đầu tập Pilates thì mình hãy trải nghiệm, và giống như Thủy giới thiệu từ ban đầu, đấy là cảm nhận xem nó có những cái, nó mang lại những cái giá trị gì cho không chỉ riêng trong cái buổi tập đấy của mình đâu ạ, mà là sau khi về nhà mình cảm thấy cơ thể của mình như thế nào. Đối với Bình thì khi mà Bình cảm thấy cái bộ môn này nó đã đưa Bình trở lại cái cuộc sống bình thường, thì Bình đã lúc đó lại mình có những cái chọn lựa mới. Đối với giai đoạn đó là Bình đã có thể đi tập những cái bộ môn khác, từ yoga cho đến tập gym, và những cái động tác mà có thể hành động mạnh mẽ hơn, bởi vì cuộc sống của Bình nó đã được mạnh mẽ hơn. Đó là lý do tại sao ngày hôm nay khi Bình tập lại cái động tác này, đối với Bình nó không còn khó khăn như ban đầu nữa. Đó, thì mọi người không nhất thiết phải đi với nó cả một cái quãng đường suốt cuộc đời của mình đâu, mà nó có thể là một cái phần hỗ trợ cho mình khi mình bị bệnh, khi mình bị đau. Thì qua được giai đoạn đó là mình có thể quay lại cuộc sống bình thường với những cái chọn lựa yêu thích khác của mình. Đúng rồi. Em cũng thế, em không khuyến khích là mọi người là phải sùng đạo chẳng hạn, tức là mình sẽ phải theo cái bộ môn này tại vì bộ môn đó nó quá là tuyệt vời, thì em sẽ không có khuyến khích như vậy. Mình nên chọn được một cái bộ môn mà nó phù hợp với mình. Và đối với cả những người học viên của Pilates cũng như vậy, người ta theo Pilates nhưng mà người ta cũng là vận động viên của những môn khác này, người ta cũng là tập yoga này, người ta cũng đi tập gym này, thì người ta sẽ áp dụng được những cái nguyên tắc này vào những cái bộ môn khác. Thì đó cũng là một cái gọi là tinh hoa của bộ môn này rồi, và người ta không cần thiết phải theo trọn đời. Nhưng nếu mà theo trọn đời thì cũng sẽ rất là tốt. Nếu mà mình đam mê cái môn này và mình muốn đi theo nó thì hoàn toàn được ủng hộ. Rất là đồng ý với em về cái điều đó. Và hy vọng là chương trình ngày hôm nay đã mang lại đến cho tất cả mọi người những cái thông tin bổ ích, hữu ích và cần thiết cho cuộc sống của mọi người. Xin chân thành cảm ơn mọi người đã theo dõi, chú ý lắng nghe, và rất là mong mọi người cảm thấy chương trình có ích, hãy chia sẻ với những người xung quanh, cũng như là like chương trình này và những cái quả chuông kế bên để luôn luôn nhận được những cái thông tin hữu ích từ chương trình Green Love 101 nha. Green Love 101 là chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Xin chào và hẹn gặp lại.